What's up, everybody? Welcome back to Sticky Teacher. In this video, we're going to be talking about basic colors in Vietnamese. Everything has its own color. I believe you have your own favorite color too. So, let's get started. First, màu sắc is colors. Màu sắc. Màu sắc. Again, màu sắc. Màu sắc is a formal word and used more in written context. So instead we just say only one word, màu. We say the single word all the time. Alright, now I'm going to show you the most common question related to colors. Bạn thích màu gì? As you can see, màu is color and gì is what. So when we make a what question in Vietnamese, we say gì again, which means what at the very end. To answer this question, we simply say tôi thích màu. I like and the color. Remember to always say the classifier for color, màu, before the name of the color. For example, color black, color white, color red, and so on. Okay, now open your eyes and start learning your favorite colors. Màu đen, màu đen, màu đen, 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 đen. Than màu đen. White. Màu trắng, màu trắng, màu trắng. Trắng, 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 trắng. Can you think of anything that is white? Sữa màu trắng. Red. Màu đỏ, màu đỏ, màu đỏ, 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 đỏ. There are a lot of things that are red. Dâu tây màu đỏ. Orange. Màu cam. Màu cam. Màu cam. Cam, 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 cam. Cà rốt màu cam. Màu vàng, màu vàng, màu vàng, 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 vàng. Chuối màu vàng. What else can you think of? Tell me in the comment. Green. Màu xanh lá cây. Lá cây literally means tree leaf. Màu xanh lá cây. Màu xanh lá cây. Xanh lá cây. Dưa leo màu xanh lá cây. Blue. Màu xanh da trời. Màu xanh da trời. Màu xanh da trời. Xanh da trời. Da trời means skin of the sky. We have another name for blue, which is xanh dương, like the ocean. Màu xanh dương. Màu xanh dương. Màu xanh dương. Mắt cô ấy màu xanh da trời. Purple. Màu tím. Màu tím. Màu tím. Tím, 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 tím. Barney màu tím.
màu hồng, màu hồng, màu hồng, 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 hồng. Phụ nữ yêu màu hồng. Some women also love men in pink too, don't you think? Brown. Màu nâu, màu nâu, màu nâu, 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 nâu. Nắm màu nâu. Gray. Màu xám, màu xám, màu xám, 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 xám. Voi màu xám. What if you want to say light purple, dark blue, light brown, dark brown? We have đậm, which is dark, and nhạt, light. For example, tím đậm, dark purple, tím nhạt, light purple. Now let's review the 11 colors we have been talking of. Màu nâu, xám, đen, trắng, đỏ, cam, vàng, xanh lá cây, xanh da trời, tím, hồng. Nâu, xám, đen, trắng, đỏ, cam, vàng, xanh lá cây, xanh da trời, tím, hồng. Alright, that's it for today. I hope you enjoyed the video. Thank you for watching and hope to see your true color next time. Bye bye.